Chào anh em nhé. Hôm nay mình nói về cái chủ đề là lắp đầu DVD hoặc là màn hình Android cho cái xe Ford Focus MK2. Cụ thể đây là cái dòng 2011 của em nhé. Thế đi để để đi lắp được một cái đầu này ấy, thì mình tháo cái ổ CD cũ ra. Cái tháo thì đơn giản lắm. Trên mạng nước ngoài hướng dẫn nhiều, nhưng mà trong nước thì cũng em thấy có một clip nhưng mà họ dùng dây phức tạp quá. Đấy. Mọi người có thể dùng một cái lá thép này cắt như thế này. Đấy. Đây, để ra đây cho mọi người để nhìn. Mình kiếm một cái lá thép cứng nhé, cắt như thế này, cái bản rộng 1 cm, cắt cái chiều này. Thế để đút vào bốn cái khe ở bốn cái góc, Đó, mọi người đợi tí nha. Đây là cái ổ của CD cũ. Bên trong nó sẽ có bốn cái chốt. Nên mình chỉ cần làm cho bốn cái này đút với cái chiều vát quay vào trong nhé. Đấy, nó sẽ ấn các cái chốt này, găm vào bốn cái chốt. Người kiếm cái lá thép này, cắt vát này, bề rộng cái này 1 cm này, đưa vô, ấn sợ vô là nó chèn bốn cái lỗ này. Thế là mình đẩy nhẹ ra là nó ra ngay. Đấy, đơn giản lắm, không có gì cả. Mua công cụ, mua tool, luồn dây mất thời gian, nó rất đơn giản thôi. Đấy. Chứ để đấu được cái DVD này thì mình quan tâm đến cái phần dây tín hiệu. Đó. Thì khi gập xe của em này, khi mình tháo ra thì sẽ có cái rắc tín hiệu theo xe nó như thế này. Đấy. Trên rắc là họ cũng đã đánh thứ tự các cái chân theo thứ tự này. Đấy. Các cái màu dây như thế này. Đấy. Thứ tự này mình quan tâm. Thế thì khi mà em lắp cái này thì rất quan tâm cái này để mình xem là đâu là dây nguồn, đâu là dây mát, đâu là dây của ổ khóa, cũng như là các cái loa, thứ tự dây loa này như thế nào. Đấy. Thế thì tìm trên mạng thì rất nhiều phiên bản các đời khác nhau, lung tung hết lên. Chủ yếu là mạng nước ngoài thôi, mạng Việt Nam mình là không ai chia sẻ cái này cả. Mà cái này thợ toàn giữ bí quyết riêng thôi. Thế thì sau khi tìm hiểu cũng như tự đo đạc thực tế thì em làm một cái bản này để chia sẻ với anh em là có nhu cầu tự lắp nhá. Đây này, chỗ rác này nó có 24 chân và mình đấy, đánh số thứ tự đúng như em đánh lại theo thứ tự này. Trên rác họ cũng có đánh in đấy, nhưng nó mờ, để đánh lại cho mọi người xem. Đấy, thì với cái bản này thì mọi người chú ý một tí này, cũng không có gì đặc biệt đâu. Nó sẽ có một số cái chân mà mình không có nhu cầu dùng đến. Ví dụ như là nếu mà lắp cái đầu DVD hoặc đầu Android, ví dụ chân AUX này, AUX nó sẽ có 3 dây, chân số 24 này, chân số 16, 17 này. Đó. AUX chính là cái dây đây là chính là hai cái dây tím này, tím ghi này, tím trắng tím này và ghi trắng này, cộng với cái chân màu đen 24 ở đây. Đấy. Cái dây AUX này nối ra cái chỗ lỗ cắm ở chỗ cái hộc bên phụ ấy. Đấy. Thứ hai thế thôi. Thứ hai nó có hai cái dây đen xanh này. Đấy, đều là dây mát. Hai cái dây đen xanh này cộng với cái chân 24 màu đen này cũng là dây nối mát nha. Đấy. Thế thì mình cần dùng cái dây gì, ví dụ theo cái đầu mới bao giờ có cái này. Đấy, ba cái dây này dây AUX này. Đấy. AUX này, hai cái chân này là chân và cái chân này thì đều là mát cả. Đấy. Hai cái chân này và chân này cũng là mát, nhầm. Đây này, hai cái chân này và chân này đều nối với mát này, GND này. Ba cái chân này là AUX này. Đó. Thế mình cần dùng dây gì thì mình hãng đấu nối nhá. Thế thì còn ở đây thì có các cái chân này, ví dụ như là chân số 1 là 12 cộng, cái này nối từ ắc quy này, ACC ắc quy này, tức là đo năng lượng 12V này. ACC switch này,
12 cộng tức là cái chân này là chân khi bật khóa điện này, nên vị trí số 1 này. Số 1, số 2 thì nó mới cấp nguồn vào đây. Đấy. Đây nối đất này, các chân nối đất này, các cái vị trí đấu chân loa này, RH là bên phải này, front là đằng trước này, còn rear là đằng sau này. Đấy. Cộng trừ đánh dấu ở đây nhá. Cái bản này sẽ giữ yên để cho các bác quan tâm. Ở đây có cái dash illumination này, tức là cái cấp nguồn cho một số cái màn hình hoặc cái đầu DVD hoặc đầu CD, nó có cái nó có cái đèn, ví dụ như khi bật lên vị trí số 1 đấy thì các cái phím đầu thì chưa bật nhưng các phím nó có thể nó sáng lên, ví dụ trong ban đêm mình dễ nhìn đấy thì nó gọi là dash illumination. Đấy, tức là ánh sáng cho cái màn hình chờ đấy. Đấy. Cái này thì thực ra với các cái đầu Android mới em cũng không hiểu. Đầu ví dụ DVD em lắp thì nó không dùng, em cũng không dùng. Đấy. Nên mọi người để mọi người quan tâm. Thế khi mà đấu nối thì mọi người nên mua một cái nên mua cái đầu cốt nhé. Đầu cốt bấm vào các cái đầu dây, bấm vào các cái đầu dây để cho mình đấu nối cho nó nhanh, nó dễ, có thể tháo ra cũng nhanh mà đấu nối vào cũng nhanh, nó gọn gàng, khoa học, an toàn về điện, chứ đừng có cắt dây rồi vặn rồi buộc băng dính chung gây chết thì được. Đấy. Các cái phần loa, phần dây loa này, các cái dây sáng màu ấy bao giờ là dây dương. Đấy. Ví dụ như này này, vàng đỏ này cũng là dây dương, nhưng mà cái màu mà có cái màu xám này, xám đỏ này thì là dây âm nha. Đấy. Thế thôi. Thực ra đấu nối đơn giản, quan trọng là kiếm được cái bản này để mình biết được chân nào, chân loa này, chân nào âm dương như thế nào, các chân nguồn như thế nào để đấu vào cái đầu DVD và cái màn hình Android mới của mình. Chúc mọi người thành công nhé. Đấy. Em có thể chắc là em sẽ xem là tí up lên thế nào để đưa cái file này lên màn hình, hoặc là để ở cái phần mô tả để các bác có thể tải về dễ dàng nhé. Chúc mọi người thành công.